Bà Tín đang xem được trên TV nói bông cải xanh rất tốt cho sức khỏe. Bà liền mua rất nhiều bông cải xanh về chế biến thành nhiều món. Mèo con ban đầu ăn cảm thấy rất ngon, nhưng những ngày sau, ngày nào bà Tín cũng nấu bông cải xanh. Nhìn đĩa bông cải mà mèo con hết hồn. Không những vậy, bà Tín còn trồng một vườn rất nhiều bông cải. Những cây bông cải to lớn lạ thường. Đến vụ, bà Tín thu hoạch được rất nhiều bông cải. Mèo con lén mang những cây bông cải của bà Tín ra chợ bán. Mèo con thu được rất nhiều tiền. Đến bữa, đi lấy bông cải để nấu, bà Tín phát hiện những cây bông cải của mình không cánh mà bay. Trong khi đó, mèo con đang ăn ngon lành với bát mì và những món yêu thích mà lâu rồi mèo con chưa được ăn. Ăn no, mèo con tung tăng về nhà mà không nghĩ rằng bà Tín đã đợi sẵn mèo con ở nhà. Nhìn thấy mèo con Thịnh nộ nổi lên, bà giật mèo con chạy té khói.